Hello, xin chào các bạn đã đến với kênh channel của mình. Hiện tại mình đang đứng trước cổng chánh môn của Tòa Thánh Cao Đài Tây Ninh nha các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn tham quan và tìm hiểu về tổng thể kiến trúc cùng với sự hình thành và phát triển của đạo Cao Đài tại Tòa Thánh Tây Ninh nha các bạn. Nhóm người sáng lập đạo đầu tiên là ông Ngô Văn Chiêu, Vương Quang Kỳ, Nguyễn Văn Hoài, Lê Văn Trung, ông Cao Huỳnh Cư và vợ là Nguyễn Thị Hiếu, tức là nữ đầu sư Hương Hiếu, cùng ông Cao Hoài Sang và Phạm Công Tắc. Phong trào cầu cơ chịu ảnh hưởng của đạo giáo và nhóm Công giáo. Sự ảnh hưởng của Minh Sư Đạo, một nhánh của Tam giáo, sử dụng hình thức là cầu cơ để giao tiếp với thần tiên. Thời điểm đó vào khoảng cuối thế kỷ 19, đầu thế kỷ 20, Tam giáo quy nguyên có nghĩa là ba mối đạo Phật, Tiên, Thánh hợp lại trong một buổi tam kỳ phổ độ nên được gọi là Tam giáo quy nguyên. Các bạn có thể quan sát được trên bức họa đồ trong đền thánh. Ngũ chi phục nhất có nghĩa là 5 mối đạo hợp lại với nhau, gồm nhân đạo, thần đạo, thánh đạo, tiên đạo và Phật đạo. Kiến trúc Tòa Thánh Tây Ninh gồm có 12 cổng, tất cả đều là cổng tam quan nha các bạn. Toàn bộ Tòa Thánh Tây Ninh gồm trên dưới 100 công trình kiến trúc lớn nhỏ khác nhau. Trên 12 cổng đều chạm khắc hình tứ linh, long, lân, quy phụng và hoa sen. Phía bên trên cổng chính có hình lưỡng long tranh châu cùng 3 cổ pháp, đó là quyển sách Xuân Thu, Bình Bát Vu và Phất Trần, hay còn gọi là Phất Chủ. Quyển sách Xuân Thu tức là quyển sách do Đức Khổng Phu Tử sáng tác, cũng là bụ pháp của Nho giáo. Trong lúc Châu Lưu lục quốc, Đức Khổng Phu Tử đã không thành công trong việc truyền giáo, Ngài mới trở về nước Lỗ, lập hạnh đàn, dạy được Tam Thiên Đồ Đệ. Ngài thấy đời loạn lạc, bỏ mất đạo làm người, quên cả luân thường đạo lý, nên Ngài soạn sách Xuân Thu, phân định quyền hành. Nên đời nhớ ơn Đức Khổng Phu Tử từ nước Lỗ làm sách Xuân Thu phân biệt đạo vua tôi, chấn hưng phong hóa. Bình Bát Vu là bụ pháp của nhà Phật. Như Đức Phật Thích Ca tắm nơi sông Hằng, Ngài cũng chưa biết rằng mình đã đạt đạo. Ngài nguyện nếu quả thật Ngài đắc đạo, đủ quyền năng để tế độ chúng sanh, xin cho Bình Bát Vu nổi và trôi ngược dòng nước. Sau khi thả Bình Bát Vu xuống sông Hằng, thật sự được như ý nguyện. Do đó mà Đức Phật mượn Bình Bát Vu đi phổ độ chúng sanh. Phất Trần hay còn gọi là Phất Chủ, chính Đức Lão Tử, Đức Thái Thượng cùng các bậc tiên gia đều dùng Phất Chủ làm bụ pháp của phái Tiên để vân du thế giới. Phất Chủ dùng để quét sạch bụi trần và phổ độ chúng sanh. Vì vậy mà đạo Cao Đài dùng đó để làm tiêu biểu cho đạo Tiên. Cổng chánh môn là cổng chính rất đặc biệt. Cổng quanh năm không mở, chỉ mở cửa vào những ngày đặc biệt liên quan đến tiên cơ và liên quan đến những sự kiện trọng đại của đạo Cao Đài. Kế đến có 3 bụ tháp chứa nhục thể của Đức Hộ Pháp nằm chính giữa, và Đức Thượng Phẩm bên tay phải và Đức Thượng Sanh bên tay trái. Các tháp được đắp chạm trổ nhiều hoa văn tinh vi và kiến trúc được xây theo hình bát quái. Kế đến là sân Đại Đồng Xã có tượng Thái tử Tất Đạt Đa, tức là Phật Thích Ca cưỡi ngựa đi tìm đạo. Theo sau Ngài là Sa Nặc, người hầu cận nguyện đi theo Ngài để tìm chánh đạo. Ngài đã trải qua nhiều năm để giác ngộ tại gốc Sa Bồ Đề và bắt đầu hình thành đạo Phật. Truyền đạo lấy triết lý là bi trí dũng, thắng tham sân si để giúp con người hướng về chân thiện mỹ. Kế đến là Củ Trùng Thiên ở chính giữa sân Đại Đồng Xã, có hình bát giác với 9 bậc được sơn 3 màu vàng, xanh, đỏ theo thứ tự từ trên xuống nha các bạn. Nơi đây là bàn thiên của các vị chức sắc. Vàng tượng trưng cho Phật đạo, màu xanh tượng trưng cho tiên đạo và màu đỏ tượng trưng cho Nho đạo, tương ứng với Thượng Thanh Ngọc trong đạo Cao Đài. Sân Đại Đồng Xã là một cái sân trước thánh đường, nơi mà trong lúc hành lễ, tất cả các vị chức sắc và tín đồ đều phải giữ trang nghiêm. Vì tín đồ đạo Cao Đài quan niệm rằng nơi đây các chơn hồn không nơi nương tựa sẽ tụ về đây để nghe những lời giáo huấn của Đức Chí Tôn, và từ đó họ sẽ tái sinh về cõi Ta Bà hoặc được xóa tội vong nhân. Kế đến là cây bồ đề cổ thụ, được chiết từ cây bồ đề ở chùa Mahabohi của Bồ Đề Đạo Tràng, Ấn Độ, tặng cho Tòa Thánh Tây Ninh vào năm 1953. Cách cội bồ đề vài thước có cột phướng cao 18 m, trên đỉnh có hình con rồng. Vào ngày lễ lớn trong đạo, cờ phướng mới được treo lên. Lá phướng dài 12 m và rộng 1,2 m, phía trên là màu vàng, thiêu lưỡng long triều nhật, tức là 2 con rồng chầu mặt trời. Thân phướng có 3 màu vàng, xanh và đỏ. Ở giữa vùng xanh có hình thiên nhãn và cổ pháp của Tam giáo và 6 chữ Đại đạo Tam kỳ phổ độ, được viết bằng chữ Hán. Hai bên thân phướng có 12 thẻ vải tượng trưng cho thập nhị khai thiên, và phía dưới thân phướng có 9 thẻ vải tượng trưng cho cửu thiên khai hóa. Đạo Cao Đài với kiến trúc rất độc đáo gồm 3 phần. Phần thứ nhất là Hiệp Thiên Đài, phần ở giữa là Củ Trùng Đài và phần cuối cùng là Bát Quái Đài.
Hiệp Thiên Đài được ví như một cơ quan luật pháp, người đứng đầu là Đức Hộ Pháp Phạm Công Tắc. Kiến trúc bên ngoài là hai lầu, gồm lầu chuông và lầu trống. Chuông và trống được đặt phía bên trên, khi tiếng trống và chuông vang lên trong những buổi hành lễ để giúp con người ta thoát khỏi sự vô minh hướng tới chánh đạo. Lầu chuông có hình ảnh của Đức Quyền Giáo Tông Lê Văn Trung và 4 chữ là Bạch Ngọc Chuông Đài. Hình ảnh bên ngoài của lầu trống có hình ảnh của nữ đầu sư Lâm Hương Thanh và có 4 chữ là Lôi Âm Cổ Đài. Tiếng trống trong Lôi Âm Cổ Đài là tiếng trống thánh, thấu suốt các cõi hư không. Tiếng trống truyền đi để tỏ bài cho càn khôn thế giới rõ nền đạo pháp hay chân lý của đạo Cao Đài. Các bạn quan sát trên cổng chính tại Tịnh Tâm Đài có vẽ một cây cân tên là cân công bình dưới bàn tay của Đức Thượng Đế. Khi Đức Hộ Pháp trấn thần cây cân công bình, Ngài đi vào đền thánh, đứng ngay và ngó vào Tịnh Tâm Điện, trấn thần cây cân trên ngưỡng cửa. Ngài nói: từ đây cây cân công bình thiêng liêng của Đức Chí Tôn đã hiện diện ở thế gian này để phân công chiết tội mà định phẩm vị tòa sen cho tất cả con cái của Ngài. Các bạn quan sát ở giữa Hiệp Thiên Đài là hình ảnh của Đức Phật Di Lặc đang cưỡi trên lưng một con cọp, ứng vào năm Bính Dần năm 1926, tức là năm thành lập đạo. Đức Phật Di Lặc trong Phật giáo là người luôn mang đến tinh hoa tươi sáng cho con người. Đi vào bên trong của Hiệp Thiên Đài, các bạn sẽ thấy bức Tam Thánh Ký Hiệp Ước. Đạo Cao Đài có quan niệm có 3 vị thánh nhân. Người mặc áo xanh là Trạng Trình Nguyễn Bỉnh Khiêm, là người có tài về tử vi và đoán được thời vận của tương lai, để lại những bài sấm truyền cho hậu thế. Người mặc áo đen tay cầm nghiêng mực là Tôn Vật Tiên, tức là Tôn Trung Sơn, người đã tạo ra nền dân chủ đầu tiên tại Trung Quốc vào năm 1911, hay còn gọi là cách mạng tân thời. Người viết dòng chữ Pháp là đại văn hào Victor Hugo, đại diện cho nền văn học phương Tây. Ký hiệp ước có nghĩa là thể hiện sự dung hòa hợp nhất giữa văn hóa phương Đông và phương Tây. Tam Thánh Ký Hiệp Ước trong đạo Cao Đài gọi là hiệp ước giữa trời và người. Kế đến là kiến trúc của Cửu Trùng Đài. Phía trên có một hình tháp có tượng long mã đứng trên quả địa cầu. Trong truyền tích của người phương Đông, long mã thể hiện sự uy nghi, sự dũng mãnh. Thân ngựa đầu rồng, thân quay về hướng Tây và đầu quay về hướng Đông, muốn nhắn gửi rằng đạo Cao Đài luôn dung hòa nền văn hóa của Đông và Tây. Các bạn đi vào bên trong, ngay trung tâm đầu tiên của Cửu Trùng Đài là tượng của Đức Hộ Pháp ở chính giữa, cùng hai vị Cao Huỳnh Cư và Cao Hoài Sang, đại diện cho sự truyền đạo của đạo Cao Đài. Độc đáo nhất là thất đầu xà, tức là con rắn có 7 đầu đó các bạn, ứng với sự thất tình của con người. Các bạn quan sát có 4 cái đầu rắn phía trước đưa xuống dưới đất là đại diện cho ố ai nội dục, đó là 4 mối hại, và 3 cái đầu phía sau hướng lên trời là đại diện cho hỷ ái lạc, đó là 3 mối lành, là một triết lý rất hay của đạo Cao Đài. Trong chánh điện của Tòa Thánh Tây Ninh, các bạn quan sát thấy có tất cả 28 cây cột được trang trí hình rồng và hoa chạm khắc rất tinh xảo. Các hàng cột trụ rồng này hợp với nền điện, phân khu vực của Cửu Trùng Đài thành 9 gian. Đây là khu vực hành lễ của mỗi phẩm cấp tín đồ trong Cửu Trùng Đài. Khi diễn ra các buổi lễ cúng, các chức sắc và tín đồ sẽ có một vị trí riêng trong 9 cấp của Cửu Trùng Đài. Các bạn quan sát phía bên trên thì sẽ thấy 9 tầng trời được vẽ hình mây và ngôi sao tượng trưng cho các tầng trời. Giữa mỗi tầng mây được đắp hình 6 con rồng uốn lượn vào nhau, thường được nhắc đến với câu kinh thời thừa lục long du hành bất túc, có nghĩa là Đức Chí Tôn cưỡi 6 con rồng du hành nhật nguyệt tinh tú để làm chủ của chư thần tiên Phật. Ngoài ra các bạn có thể nhìn thấy hình ảnh cửa sổ với hình hoa sen và thiên nhãn. Tổng cộng có 50 thiên nhãn trong đền thánh. Một ngày tín đồ Cao Đài sẽ có 4 kỳ hành lễ. Các vị chức sắc ngồi ở phía trên với 3 đạo phục xanh, đỏ, vàng. Kế đến là cấp thứ 9 của Cửu Trùng Đài, tiếp giáp cung đạo. Các bạn quan sát sẽ thấy 7 cái ngai được sơn son thép vàng theo thứ tự từ trên cao xuống thấp. Ngai cao nhất là dành cho giáo tông của đạo Cao Đài, tương ứng với giáo hoàng của Công giáo. Ngai được chạm hình rồng, và 3 ngai tiếp theo dành cho 3 vị trưởng pháp chạm hình phụng. 3 ngai dưới cùng dành cho 3 vị đầu sư được chạm hình lân. Kế đến là nơi thờ thiên nhãn. Phía trên thiên nhãn đó là Bát Quái Đài. Trên đỉnh Bát Quái Đài dưới cột thu lôi có 3 vị cổ Phật nhìn về 3 hướng. 3 vị cổ Phật này lãnh lệnh Thượng Đế điều khiển 3 nguồn. Chỉ có đạo Cao Đài nơi Tòa Thánh Tây Ninh mới tượng hình một quả càn khôn được đặt giữa Bát Quái Đài. Trên quả càn khôn được sơn màu xanh da trời, cung bắt đẩu và tinh tú được vẽ lên càn khôn. Tổng cộng có 3072 tinh tú. Phía trên quả càn khôn được vẽ hình thiên nhãn. Thiên nhãn là con mắt bên trái. Mắt trái là dương, để cho nhân sanh sùng bái, với ý nghĩa là thờ trời và cũng là thờ người. Thiên nhân tương hợp, đây là nguyên lý độc nhất vô nhị, các tôn giáo xưa đến giờ chưa từng có.
Phía dưới Bát Quái Đài là Thiên Nhãn và bên dưới Thiên Nhãn là Hầm Bát Quái. Đây chính là nơi cất giữ tro thiêu hài cốt của các vị tiền bối khai đạo ngày xưa. Trong phần video vừa rồi mình đã diễn giải tổng thể về kiến trúc của tòa thánh Tây Ninh. Hy vọng các bạn xem và hiểu rõ hơn về đạo Cao Đài cũng như kiến trúc của tòa thánh, một công trình thiên khiển nhân tạo mà thành. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn thật ý nghĩa. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau nhé.